Chào mọi người khỏe không? Chủ đề video của chúng ta ngày hôm nay sẽ là ăn mì gói. Các bạn có ăn mì gói thường xuyên không? Và mỗi lần ăn thì mọi người làm như thế nào? Có phải là xé gói mì ra, chế nước sôi vô, đậy nắp, đợi 2 phút rồi ăn đúng không? No. Đừng có ăn như vậy nữa. Bởi vì cách ăn như vậy nó không có tốt cho sức khỏe và cũng không có đủ chất đâu. Vào đây, vô video này, Nghĩa sẽ chia sẻ với các bạn cách ăn mì làm sao mà nó đảm bảo sức khỏe. Đơn giản, gọn nhẹ, tiết kiệm. Có những hôm thức dậy, trời u ám, sương mù giăng kín, lạnh thấu xương. Những lúc như vậy chỉ muốn khởi đầu ngày mới bằng một món gì đó ấm nóng để làm cho cơ thể nó ấm hơn và nó có thể hoạt động tốt hơn. Không có phở thì tôi nấu mì gói ăn vậy. Món mì gói mà tôi thường hay nấu đó chính là nấu mì gói theo phong cách hủ tiếu. Nguyên liệu gồm có xương heo hay giò heo, rau củ theo mùa, nhưng không thể thiếu cà rốt và củ cải trắng để làm nước súp nó được ngọt hơn. Giò heo hay xương heo thì không có quá mắc, nhưng mà nó mất khá là lâu để hầm cho nó mềm. Vì vậy thì tôi hay mua xương heo hay giò heo về hầm sẵn, vớt ra để vài cục trong tủ lạnh. Khi nào cần nấu mì thì đem ra nấu. Nhưng nhớ là chỉ để trong vòng 2 ngày thôi, để lâu thì nó sẽ bị hôi đó và cũng không tốt cho sức khỏe. Giá sống thì không thể thiếu trong món này rồi. Tôi sẽ chần nấu qua nước sôi, xong rồi cho vào tô mì, sắp xếp các loại rau. Sau đó thì đổ nguyên nồi súp vào trong tô. Vậy là xong, có ngay một tô mì gói theo phong cách hủ tiếu. Nhớ thêm tiêu và một số loại rau thơm như là ngò rí, hành lá, quế nếu bạn thích nha. Món này chỉ mất khoảng 10 phút thôi nếu như bạn đã hầm xương trước. Còn nếu không thì nó có thể mất tới 30 phút lận nha. Có những ngày cuối tuần đẹp trời, tôi không làm gì hết chỉ làm biếng thôi. Ra sân nhìn đàn chim trắng bay, nhìn bầu trời xanh trong vắt không một bóng mây và nắng vàng rực rỡ là lòng tôi cảm thấy lân lân cảm xúc. Ôi, phải như ngày nào cũng được như vậy thì cuộc đời đẹp biết bao. Nhưng mà dù đời có đẹp cỡ nào mà không có đồ ăn thì bớt đẹp nha. Nên vào bếp thì vẫn phải vào thôi. Hôm nay tôi sẽ làm món mì xào rau củ. Món mì này khô nhưng ăn vẫn ngon như thường. Muốn ăn rau gì thì cứ chuẩn bị, rửa sạch rồi xắt nhỏ ra, hoặc là xắt nhỏ ra rồi đem rửa sau cũng được. Tôi hay dùng bắp cải, cà rốt và giá. Thỉnh thoảng thì có xài thêm các loại cải ngọt hay cải bẹ xanh nữa. Món này thì cần thêm tí thịt bò, thịt heo hay thịt gà gì đấy. Ướp gia vị cho ngấm, xong rồi đem lên chảo xào với hành tỏi cho thơm. Thêm tí gừng cũng được. Khi nào mà thịt vừa tái đó thì múc ra dĩa. Tôi không có xào thịt chín quá bởi vì tôi còn bỏ nó vào xào chung với rau và mì nữa mà. Xào thịt chín quá nó sẽ bị dai, không có ngon. Sau đó thì tôi bỏ rau vào xào, thêm gia vị và tí nước để cho rau nó chín nè. Trong lúc đó thì tôi cũng cho gói mì vô tô, đổ nước nóng cho nó mềm ra. Xong rồi là vớt ra liền, cho vào chảo rau, xào, trộn vài phát, rồi lại cho phần thịt tái vào xào chung. Nêm nếm sao cho vừa ăn rồi nhắc xuống. Nếu như mà ăn hết liền trong một bữa ăn đó thì thôi. Còn nếu mà ăn không hết, chừa chiều ăn thì nhớ là phải đổ hết nước ra nha. Chứ không mì nó sẽ nở tè le hết luôn á. Nhìn tôi xào điệu nghệ ghê chưa? Kiểu này chắc mai mốt đăng ký đi thi MasterChef để lót đường cho người ta giành giải quá. Và đây là thành quả nè mọi người. Nhìn cũng được mà hen. Mà mọi người ăn chung cho vui. Món này nói chung thì nhẹ nhàng, nhiều rau, tốt cho hệ tiêu hóa nha. Ngon quá là ngon luôn. Canberra lại có những ngày cuối thu đầy gió, se lạnh. Có hôm gió rất là mạnh luôn và lạnh nữa. Khiến những đàn chim giáo giác bay và chúng biết là đã đến lúc phải di cư về phương Bắc để tránh đông rồi. Những hôm như vậy, tôi nghĩ một tô mì nóng thanh đạm nhẹ nhàng sẽ giúp lòng nhẹ nhàng hơn. Tôi nấu mì gói ăn với canh trứng cà chua. Chắc các bạn chưa bao giờ nghĩ đến cái sự kết hợp này đâu hen. Tôi đảm bảo với các bạn rằng đây là món dễ làm nhất, nhanh gọn lẹ nhất, tiết kiệm nhất, nhưng lại rất là ngon. Cái vị chua chua, ngọt rất là thanh mát của cà chua kết hợp với vị béo béo của trứng và mì gói, ta nói nó hợp nhau dễ sợ luôn. Nếu ai thích cho thêm vài con tôm, vài con ngao luộc nè, thêm ớt hiểm nè, tí lá chanh sắc nhuyễn nè, rồi một củ sả đập dập nó cho vô nồi. Sau đó lại thêm một tí nước cốt dừa nữa thì nó thành ra món mì tôm tôm dâm kiểu Thái luôn á. Cái món này nè, muốn ngon thì mọi người nhớ lọc bỏ vỏ cà chua nha. Tôi khía vài nhát vô trong trái cà chua nè, xong rồi cái bỏ nó vô trong cái tô, rồi chế nước sôi vô.
chừng 2 phút sau á, là cái vỏ nó quéo là mình có thể lột ra dễ dàng lắm. Sau đó thì cắt nhỏ nè, rồi đem xào với hành, tỏi, gừng gì đó, tùy cái loại gia vị bạn thích. Trứng á, thì mình đập bỏ vô tô, thêm tí đường nè, tí bột gà hay thêm tiêu cũng được. Đánh vừa phải nha, đừng có đánh bông lên như làm đánh bông lan á. Nhớ đánh nhẹ thôi và đánh theo một chiều. Sau khi phi thơm các loại hành, tỏi, gừng này kia nọ đó, thì tôi cho cà chua vô xào chung. Cà chua xào chín á, thì đổ nước vào, rồi nêm nếm gia vị cho vừa ăn. Hoặc là nếu như các bạn không dùng nước lã đó, thì các bạn có thể dùng nước dùng cũng được. Khi nước sôi lên á, thì cho trứng vô. Một tay nha, thì khuấy cái nồi nước. Còn tay kia đổ trứng vô, để cho trứng nó không có bị bón cục đó mọi người. Ôi, hôm nay tôi bị tổ trát rồi. Đánh trứng hơi nhiều, mà đánh mạnh tay nữa, nên trứng nó nát hết trơn. Ok, không sao. Trước sau gì nó cũng vô bụng hết á mà. Tôi chờ cho nước sôi lại, tức là bắt xuống, đổ cái tô mì. Vậy là xong. Mình có ngay một tô mì nóng hổi, thanh mát. Thêm tí hành sắc nhuyễn hay là rau thơm gì đó tùy thích, thì tô mì nó càng thêm hấp dẫn. Và đây là thành quả đó mọi người. Một tô mì màu sắc thật bắt mắt đúng không? Thơm phức, bốc khói nghi ngút, xóa tan đi cái bầu trời ảm đạm ngoài kia. Chúc mọi người thành công nha. Camera cũng có những ngày mưa. Mưa ở đây nó không có rỉ rả mấy ngày liên tục như ở Việt Nam. Mưa ở Canberra đến và đi khá nhanh, chỉ đủ làm cho cây cối mát mà thôi. Đất thì chẳng đủ ướt, người thì cũng chẳng đủ u sầu để nhớ nhà. Những ngày mưa như vậy á, thì tôi thường làm việc tại nhà. Đến tối á, mò xuống bếp thì phát hiện ra hết đồ ăn. Vậy là tôi tự phát minh ra những món ăn không giống ai. Ví dụ như là cái món pizza mì gói này nè, mà tôi đang khoe với mọi người đó. Nguyên liệu cho cái món này á, thì nó gồm có mì gói nè, hành lá, hành tây, vài cái trứng, bột chiên giòn, lạp xưởng, phô mai và một số loại gia vị thường xài như là đường, muối, tiêu, bột gà, vân vân. Sẵn còn mấy củ khoai hôm trước mà tôi đào trong vườn đó, tới giờ vẫn còn nha mọi người. Đó, cái tôi đem vô tôi làm chung luôn để cho món ăn nó thêm phần quái vị. Hành á thì tôi cắt nhỏ ra, khoai thì tôi gọt vỏ rồi sắc sợi nhuyễn. Bột chiên giòn đó thì tôi thêm tí nước nè, trộn thêm tí gia vị vô, rồi với trứng nữa, đánh cho đều lên, thêm cái bỏ hành lá vô. Đó, miễn sao mà cái vị nó vừa vừa ăn là được. Nói thì hơi nhanh đó, nhưng mà làm thì cũng hơi chậm nha mọi người, cho nên thôi mọi người cứ quan sát coi tôi làm sao rồi bắt chước làm theo ha, nếu như mọi người thích. Còn thích thì thôi, không có sao hết trơn á. Bây giờ thì tôi bắt chảo lên bếp nè mọi người. Tôi chiên cho hành tây cho nó thơm lừng lên cả gian bếp luôn. Xong cái tôi cho khoai vô chiên cho tới khi nào mà nó chín đó mọi người. Xong rồi cái tôi cho mì gói đã làm mềm đó vào trộn chung. Đó, cái đến cái tôi sẽ đổ trứng đánh tan với bột chiên giòn vô. Đó, tất cả mọi thứ nó tạo thành một cái hỗn hợp sạch sạch ha, giống như bánh xèo chưa. Chỉ có điều là bánh này thì nó dày hơn bánh xèo rất là nhiều. Sau đó thì tôi để nhỏ lửa nha, đậy dung cho nó mau chín. Xong rồi cái lật lại mặt bên kia. Khi nào mà thấy nó vàng đó thì tôi sẽ đem ra dĩa. Xong, ra sản phẩm rồi nè mọi người. Tới bước này thì dừng được rồi nha. Vậy ăn được rồi. Đừng có làm theo tôi bước kế tiếp làm gì. Tại tôi ngựa đó. Nên tôi thêm lạp xưởng nè, phô mai nè, rồi đem vô lò nướng coi rằng sao. Nói chung á, thì tôi thích làm thí nghiệm đó mà. Cái gì tôi không có, chứ ý tưởng bá đạo với lại trí tưởng tượng thì tôi có thừa nha. Khâu thực hành thì ý tôi là cái khâu thực hành để biến ý tưởng thành hiện thực á, thì nó hơi yếu một tí. Thì cũng đúng mà, người ta phải thực hành bao nhiêu lần người ta mới nấu thành công rồi quay lên. Còn tôi toàn là quay lần đầu tiên nấu không à. Làm sao mà tránh khỏi những cái món ăn nhìn vô là thấy e dè rén ngang, không dám ăn luôn. Nói chơi vậy thôi chứ món này ăn được nha mọi người. Chỉ có điều là nó ngán quá ngán, tại vì dầu mỡ nhiều quá. Đã vậy lại còn thêm phô mai nữa chứ. Tóm lại thì cái món này là món thử nghiệm thôi, để cho mình biết là mình có thể ăn mì gói theo cái nhiều kiểu khác nhau. Chứ cái món này thì thật ra nó không có healthy lắm đâu nha mọi người. Với một cái người mà ăn hoài không mập như tôi nè, thì ăn sao cũng được hết á. Còn ai mà hít không khí thôi cũng tăng cân thì nên tránh xa món này nha. Không có recommend để mọi người làm món này đâu. Vậy đó, ăn mì gói thì cũng có nhiều cách ăn nha. Rau và trứng nó không có mắc lắm đâu. Hãy thêm chúng vào món mì để ăn uống khỏe mạnh hơn.
Nếu có điều kiện thì thêm thịt, thêm hải sản, còn không có thì bỏ qua, ăn theo cách khác. Chúc mọi người ăn mì ngon miệng và luôn mạnh khỏe bình an nha.